Những ngày đầu năm mới, mạng xã hội Hoa ngữ lại một lần nữa náo động vì các tin đồn đời tư. Một hot girl bất ngờ tung thông tin tự nhận đã có quan hệ với nhiều đỉnh lưu của làng giải trí Trung Quốc, trong đó nêu tên hàng loạt ngôi sao quen mặt. Thông tin đúng sai chưa rõ, nhưng tốc độ lan truyền thì khỏi phải bàn. Cư dân mạng gần như ăn dưa theo từng ngày, từng giờ, và những câu nói kiểu như ngành giải trí Trung Quốc ngày nào cũng xa hoa và trụy lạc lại được lặp đi lặp lại như một phản xạ quen thuộc. Giữa bối cảnh đó, Vương Nhất Bác lại trở thành tâm điểm hài hước nhất, không phải vì anh dính líu đến bất kỳ tin đồn nào, mà vì anh hoàn toàn đứng ngoài những câu chuyện kiểu này. Trên mạng, nhiều người đùa rằng, trong lúc nội ngu đầy drama, Vương Nhất Bác lúc nào cũng ở trên vách đá. Hay câu nói đang hot gần đây, người ta thì drama như phim người lớn, còn Vương Nhất Bác vẫn đang sống trong chuyện cổ tích. Cái chuyện cổ tích ấy không phải do fan tự tưởng tượng ra, mà bắt nguồn từ những chi tiết rất đời trong bộ phim tài liệu Khám phá vùng đất mới, mùa 2. Trong hành trình leo núi, cắm trại và chinh phục thiên nhiên tại Yosemite, Mỹ, Vương Nhất Bác kể lại một kỷ niệm nhỏ. Đang ngủ trên vách đá thì bị sóc đột nhập. Lần đầu là cái đuôi quét ngang mặt, lần sau là móng nhỏ gõ thẳng lên đầu. Anh mô tả lại rất bình thản và hài hước, nghe như có bóng đen lướt qua rồi đi mất, thậm chí còn ví von vui rằng giống như sóng biển đuổi theo mình. Chính những chi tiết ấy, khi đặt cạnh bức tranh showbiz đầy ồn ào, lại tạo ra một cảm giác đối lập rất rõ. Trong khi tin tức giải trí xoay quanh chuyện tình ái, tiệc tùng, mối quan hệ chồng chéo, thì Vương Nhất Bác lại xuất hiện trong câu chuyện bị sóc gõ đầu lúc nửa đêm trên vách đá. Sự đối lập ấy khiến cư dân mạng vừa buồn cười, vừa có chút cảm thán. Điều khiến nhiều người chú ý hơn cả không nằm ở chi tiết sóc đêm, mà ở cách anh đối diện với thiên nhiên và thử thách. Trong phim, Vương Nhất Bác nhiều lần thể hiện thái độ rất cẩn trọng, xin lỗi khi vô tình làm phiền đàn kiến, nói về việc con người và sinh vật khác đều đang cố gắng sinh tồn. Và luôn nhấn mạnh rằng mình không phải kiểu người mạo hiểm mù quáng. Với anh, mỗi bước leo là một phép tính an toàn, mỗi quyết định tiến lên đều chấp nhận khả năng thất bại. Chính sự không làm quá ấy lại vô tình trở thành điểm khác biệt, không kể khổ, không bán bi kịch, cũng không cố xây dựng hình tượng anh hùng. Ngay cả khi đối mặt với đau đớn thể chất, chảy xước, phồng rộp, chuột rút, anh chỉ coi đó là một phần của trải nghiệm. Có lẽ vì vậy mà khoảnh khắc bị sóc gõ đầu lại trở thành biểu tượng cho cái gọi là cảm giác cổ tích. Không phải vì thế giới quá đẹp, mà vì tâm thế của người trong cuộc đủ đơn giản và tập trung. Trong lúc nhiều nghệ sĩ bị cuốn vào vòng xoáy thị phi, Vương Nhất Bác lại hiện diện như một lối rẽ khác. Không phải thánh nhân, cũng không đứng trên cao để phán xét, nhưng rõ ràng là anh chọn cách sống và làm việc ít ồn ào hơn. Một bên là ánh đèn sân khấu, hợp đồng, dư luận, bên kia là vách đá, gió, thú rừng và giới hạn bản thân. Sự song song ấy khiến hình ảnh của anh, dù không nóng, vẫn đủ để người ta nhắc đến. Có lẽ vì thế mà giữa một rừng tin tức dễ gây sốc, câu chuyện về Vương Nhất Bác lại được dùng như một điểm nghỉ. Không phải để tôn thờ, mà để so sánh, rằng trong cùng một ngành giải trí vẫn tồn tại những lựa chọn rất khác nhau. Và đôi khi, chính những khoảnh khắc tưởng như nhỏ nhặt, như một con sóc gõ đầu trong đêm, lại khiến người ta nhớ lâu hơn cả những tin đồn ầm ĩ. Vương Nhất Bác là một nốt son khác biệt giữa ồn ào của showbiz Hoa ngữ.